Bỗng anh đau bụng đi ngoài, khuyên Nick chú ý xung quanh rồi chạy thật nhanh vào rừng xả. Sau khi đi xong, anh thấy rất thoải mái, rồi lại nhanh chóng quay về với Nick. Nick cũng đã nướng xong, nhưng Tần Thiên vẫn bị đau bụng đi ngoài. Anh lại chạy vào rừng. Một tiếng sau, anh cũng đỡ hơn chút, Nick cho anh cốc nước. Bỗng anh mới biết lý do đó chính là tuyết. Trong túi kinh nghiệm trên tuyết có nhắc nhở, nếu trên địa hình tuyết không tìm được nước thì có thể đập tuyết hóa thành nước, để tạm thời giải quyết nhu cầu của cơ thể, nhưng mà không thể uống trong thời gian dài. Bởi vì trong tuyết thiếu khoáng chất nên dù có đun uống thì vẫn sẽ bị tiêu chảy, nhưng dùng nước tuyết làm canh thì lại khác. Tần Thiên phun ra ngay. Tần Thiên rủ Nick vào rừng lấy ít lá cây thông nấu trà uống. Do không có đá, Tần Thiên đã nghĩ ra cách dùng lưỡi dao hơi nóng rồi để vào trong cốc nước. Anh cho Nick biết lý do, cách nhóm lửa anh đã sớm đã nghĩ ra, nhưng trước kia không làm là vì có hai nguyên nhân. Thứ nhất, cách nhóm lửa cần thêm chất trong dao, như vậy sẽ khiến độ đàn hồi của dao giảm, độ cứng tăng lên, khiến dao dễ gãy hơn trong hoàn cảnh này. Thứ hai, trong hoàn cảnh nhiệt độ thấp này, nhiệt lượng trong dao truyền vào nước không bao lâu thì sẽ tản đi gần hết, làm thế quá mất thời gian. Với tình hình hiện tại anh không thể không làm. Nếu không bị tiêu chảy nhiều sẽ dẫn đến mất nước, nên khi uống nước tuyết mãi thì sẽ chết mất. Có câu nói lá thông là bảo vật của Trung Hoa, kéo dài tuổi thọ tốt hơn nhiều loại khác. Enzyme lấy từ trong này, protein, kích tố tăng trưởng, vitamin, chất béo và 24 loại chất khác, có tác dụng giảm bệnh huyết áp. Cả hai uống đều thấy thoải mái hơn hẳn. Tần Thiên ngủ trước, mai còn phải dậy sớm. Nick nhiệm vụ canh gác. Hôm sau Tần Thiên đã làm một xẻng gỗ từ thanh gỗ, anh hy vọng sẽ sớm tìm thấy đá. Ngày hôm sau anh đào nhiều chỗ, cuối cùng anh cũng thấy có đá nhưng hơi ít. Một lần đun lên vẫn là đỡ tốn đi rất nhiều thời gian và sức lực. Anh có thể tiếp tục đi về phía trước. Tần Thiên lại kéo xe. Bất ngờ anh phát hiện ra rêu, bỏ luôn chiếc xe này chạy đến chỗ có rêu xác nhận. Tần Thiên ăn thử nó có mùi vị giống hệt với hàu. Nó cho thấy cả hai đã tiếp cận gần khu vực ấm áp. Anh lấy một ít về cho Nick ăn. Sau đó cả hai tiếp tục lên đường. Cây cối ở đây đang ngày càng ít, cành khô càng lúc càng nhiều. Rêu mọc trên cây càng lúc càng nhiều, diện tích còn lớn hơn nữa. Tần Thiên thấy vậy không cần lo lắng về rau ăn nữa. Rêu kết cấu đơn giản, vì vậy sẽ bị môi trường ảnh hưởng đất và ánh sáng khác nhau, thậm chí là không khí cũng có thể ảnh hưởng được đến. Cho nên loài rêu cũng là cái dùng để xác định phương hướng và nguồn nước. Ở trên đất, đá, cây cổ thụ, phía nam cây cỏ thường rậm rạp, phía bắc lại ngược lại, vì thế lấy đó làm phân biệt. Phương hướng hiện tại chính là mùa đông. Còn về nguồn nước thì khó hơn, không thể thông qua rêu trên cùng một cây để phân biệt được. Bình thường muốn phân biệt sự khác nhau thì phải dùng rêu trong 1 km, sau đó dựa vào sự phân bố mà phán đoán. Như vậy sẽ tốn rất nhiều sức, hơn nữa còn không có công cụ ghi chép, dùng trí nhớ để phán đoán thì rất dễ sai lầm. Nguồn nước đối với anh không quá quan trọng, có hay không đều được, chỉ cần đi tiếp được là được. Cảm giác gần tới giữa khu rừng, anh dựa vào tiếng đạp tuyết có thể biết, diện tích tuyết đã không còn dày như lúc trước, quan trọng nhất là nơi này ấm áp hơn nhiều. So với rừng rậm nhiệt đới thì nơi này kém xa, nhưng so với lúc trước thì đã tốt hơn nhiều. Theo như túi kinh nghiệm vùng tuyết thì nơi này sẽ có quả ăn, cũng tức là sẽ có động vật ẩn nấp xung quanh. Tần Thiên vừa đi vừa xem có quả gì không, nhưng đầu tiên anh phải mau chóng vào khu vực giữa rừng đã. 2 tiếng sau, chân của anh đã mỏi rã rời, mắt cũng đã cay hết rồi mà vẫn chẳng tìm được thứ gì ăn được. Anh không biết vào giữa rừng sẽ có gì, đột nhiên anh thấy có bụi cây. Lúc đó Nick cũng ra ngoài, anh khoe với Nick cái bụi cây anh nhìn được đó chính là khu vực giữa rừng. Cả hai phải tìm nơi ở lâu dài ở đây. Tần Thiên tìm nguồn nước, Nick được anh massage xong, cơn đau ở cánh tay cũng hết, cơ thể cũng bất cứng, ít nhất cũng năng lực tự vệ, cô khuyên anh an tâm. Tần Thiên chạy rất nhanh, hành động của anh bị hạn chế cực nhiều, tốc độ dựa vào kỹ năng cũng chỉ được 1-2 phần, nhưng không cần kéo ván trượt, liền đỡ đi không ít sức. Thoáng cái anh lại thấy một cái cây có rêu mọc, anh đoán nơi này cách ván trượt 1 km, phải ghi nhớ thật kỹ, không thể sai sót, bởi vì sai sót một chút là sẽ khiến phán đoán trước đó sai lệch. Chỗ tuyết này không tăng lên. Sau khi Tần Thiên xem xong anh quay về, anh bảo với Nick đi hướng bắc, vì bên này không có dấu hiệu có nguồn nước. Tần Thiên lại kéo xe, ở hướng bắc anh thấy các cây rêu mọc càng ngày càng nhiều hơn hẳn, đoán chắc nơi này gần với nguồn nước, mà nguồn nước cũng có nghĩa là thức ăn nhiều hơn, động vật xuất hiện càng nhiều. Tần Thiên phát hiện dấu chân thỏ tuyết, bị tuyết che phủ bớt. Anh biết đây là một tín hiệu tốt và có câu nói, chuyện tốt thì nhân đôi. Nick gọi với anh lại, cô đã nhìn thấy suối và chỉ cho anh hướng đó. Con suối này nhỏ và nông, nhưng lưu lượng chảy lại rất dồi dào. Tần Thiên thấy trong suối còn có đá, anh thấy quá tốt. Cả hai lại đi tiếp tới khu vực phía trước, cách nguồn nước nửa tiếng vì vết thương của Nick còn chưa hoàn toàn khỏi. Nếu ở gần nguồn nước sẽ gặp phải bầy dã thú. Tần Thiên đã tới nơi rồi ngắm chọn được một chỗ. Cả hai bắt tay vào làm việc. Tần Thiên ra suối tìm một vài viên đá phù hợp, anh phát hiện có cả đá lửa, nguyên liệu trong xã hội nguyên thủy, là đồ tốt, đa phần đồ đá của người nguyên thủy đều là từ đá này, chất cứng, còn có thể đánh lửa được, anh phải mang theo nó mới được. Sau khi quay về Nick đã nướng xong thịt gấu. Tần Thiên khoe với Nick anh tìm được một viên đá đánh lửa, tối nay anh mài nó thành cái để cắt với cuốc. Nick mời anh uống nước ấm nhưng anh không uống mà bắt tay làm luôn. Sáng hôm sau, Tần Thiên vác đồ đi săn, còn Nick ở nhà, cô không thể ăn không ngồi rồi, cô cầm 2 viên đá mài để tạo cuốc và thương đá. Trên đường đi, Tần Thiên hy vọng hôm nay anh có thể tìm được dấu chân của động vật. Anh đã thấy dấu vết dài của con thỏ tuyết để lại. Anh đoán xung quanh chắc chắn có nhiều thỏ, vì lần này là lần thứ 2 anh nhìn thấy điều này. Dấu vết này không giống lần trước, đậm hơn với loạn hơn, chứng tỏ đây là con đường đi thường xuyên của thỏ tuyết. Nếu như anh đi theo dấu vết tới hang thỏ thì quá mất thời gian, thậm chí có khi là tay trắng về. Tần Thiên nghĩ ngay ra kế, thiết kế cạm bẫy. Nghĩ một hồi, anh làm bẫy 3 cọc. Bước đầu, đặt thanh gỗ cách nhau 60 cm, sau đó cho thanh gỗ dài ở giữa rồi dùng dây thừng buộc lại. Sau đó lại đặt thêm một cọc gỗ nữa phía trước giữa 2 thanh gỗ kia, toàn bộ đã làm xong.
Bước 2, mở cơ quan mới là cái quan trọng nhất. Tần Thiên làm một cái dây mắc ở trên cành cây tới chỗ bẫy. Chỉ cần không được kẹp quá chặt, nếu không thể khởi động bẫy, nhưng cũng không thể quá lỏng, chỉ vì vài chuyển động nhỏ mà khởi động bẫy. Sau 10 phút anh đã bố trí xong. Thời gian còn lại anh đi loanh quanh tìm thử thêm ngoài động vật ra, có lẽ còn có thể có những thứ khác. Anh đã tìm thấy nấm. Nấm sò hay còn gọi là nấm bào ngư, mọc thành từng đám, tên khoa học là Zoophilum zecus, thuộc ngành Basidiomycotina, họ chi cho Lomasaceae, Chilophyllum, nắp nấm hình bán cầu phẳng, cuối cùng hơi lõm xuống, đường kính tính bằng cm, đổ màu từ xám trắng đến xám vàng. Thành phần dinh dưỡng của nó chứa lượng lớn protein, cùng với amino acid, CA carbon hydrate, các loại vitamin và nguyên tố vi lượng mà cơ thể con người cần. Loại này ăn được, Tần Thiên thấy số quá đỏ. Anh thấy chỗ này anh có thể hái tới 3 đến 4 kg, xem ra anh và Nick cuối cùng cũng đổi được khẩu vị. Tần Thiên đan tạm túi lưới lỗ lớn để đựng, tuy nó được làm từ dây biện này làm lỗ rất lớn, nhưng may là nấm so ở đây cũng không nhỏ, dường như cái nào cái nấy to bằng bàn tay, không cần lo sẽ bị rơi mất. Tần Thiên vốn muốn làm một cái túi gia thú, tuy hiện giờ anh có gia thú, nhưng số lượng ít quá, làm chăn đắp còn miễn cưỡng, căn bản không có dư, chỉ có thể xem sau này có cơ hội nữa hay không. Tần Thiên nhìn túi nấm mà nghĩ ngay đến tối nay sẽ dùng nó để nấu canh, dù nấu lâu hơn nhưng thật sự đã khiến anh rất thèm món này. Anh lại đi tiếp xung quanh tìm xem có thu hoạch khác không. Anh phát hiện dưới cây có rất nhiều vỏ hạt thông, anh đoán chắc chắn gần đây sẽ có sóc. Tần Thiên lại làm thêm một cái bẫy đặt ở đây. Thoáng cái anh đã xong, một khi con sóc phát hiện quả thông này, sẽ không chịu nổi cám dỗ mà chạm vào cành cây, sự cân bằng vốn có sẽ bị sụp ngay tức khắc, vì cành cây dẻo đàn hồi, sẽ kẹp con sóc lại trên cành cây. Tần Thiên lại cầm túi nấm sách về. Anh rất vui vì túi kinh nghiệm đất tuyết có những điều thú vị. Anh đã tìm thấy một nơi có đất, anh đào hố, vót trông, phủ que nhỏ, rồi phủ thêm tuyết nên rồi đặt miếng thịt nhỏ nên đó để bẫy con thú nào ăn thịt. Tổng anh đã bố trí 3 cái bẫy, anh thấy vẫn không đủ, nhân lúc trước khi trời tối anh bố trí thêm vài cái nữa gần đây. Sau khi về với Nick, Tần Thiên phát hiện Nick một ngày đã làm xong một vài cuốc đá và thương. Anh khen cô làm giỏi thật. Anh không biết lại tưởng không có anh ở bên cô không dám đi ngủ. Anh qua xoa đầu khen cô rồi khuyên cô đi ngủ. Cô rất vui rồi ngủ ngay. Tần Thiên chuẩn bị bữa tối nấu canh nấm cùng thịt gấu. Lúc nó bốc ra mùi thơm khiến Nick tỉnh ngủ. Anh đưa cho cô một cốc. Cả hai uống thấy quá ngon. Tần Thiên cầm cốc canh nhìn, anh ước gì có muối thì ngon hết sẩy vì không có nên canh chỉ có mùi tanh. Còn Nick cô thấy rất ngon, cô mong ngày nào cũng vậy. Tần Thiên biết tuy anh hái được rất nhiều nấm, nhưng không thể ăn hết trong một bữa, nhưng số còn lại cũng chỉ đủ cho ngày mai. Thịt cùng là vấn đề, tuy anh đã đặt nhiều bẫy, nhưng có bắt được thú hay không cũng phải xem vận may có anh thế nào. Nếu su cà na thì bẫy có nhiều đến mấy cũng không có thu hoạch gì. Tần Thiên nghĩ cách kiếm nguồn thực phẩm lâu dài ổn định. Nếu chỉ dựa vào việc săn thú để duy trì thì quá yếu kém, căn bản không có tí khả năng chống chọi lại rủi ro nào hết, như vậy cũng sẽ chiếm khá nhiều thời gian trong cuộc sống. Nick gọi anh mà anh không thưa tưởng anh ngủ nên cô đã ngủ thiếp đi trong lòng anh. Tần Thiên cứ mải nghĩ, nếu muốn nuôi trồng ở đây thì anh phải dựng một nhà kính, nhưng với sức lực của anh và Nick là trước khi làm ra thì đã chết đói rồi. Chỉ có thể bắt đầu từ phương diện thủy sản, trong nguồn nước có rất nhiều cá, anh không biết con suối, mà trước khi nhìn thấy có liên kết với con sông nào lớn hơn không. Anh bế Nick vào xe đặt cô ngủ xong lại ra ngồi nghĩ cách. Trước lúc đó, anh có thể xem thử tình hình thu hoạch từ mấy cái bẫy thế nào, nếu bắt được khá thú, thì tạm thời trông vào việc đặt bẫy để duy trì cuộc sống, cho đến khi xây xong phòng gỗ thì mới tính đến cái khác, nhưng nếu là con mồi bắt được thì chỉ có thể duy trì được tiêu hao của hôm đó, vậy thì cứ dọc theo con suối mà tìm ngư trường vậy. Nếu anh có đủ may mắn, có thể tìm được khu nước có tài nguyên phong phú đại loại là cá, đặt bẫy cá thì chắc chắn lương thực cho sau này không thành vấn đề nữa, nhưng nếu thật sự không tìm được, chỉ đành quay về nguồn băng. Cứ nghĩ đến việc thức ăn, đầu Tần Thiên như muốn nổ tung. Giờ đã là cuối tháng 6, qua 2 tháng nữa là sẽ bước vào mùa thu, đến lúc đó nhiệt độ khu E7 sẽ còn thấp hơn bây giờ, với quần áo hiện tại của cả hai thì không thể nào chống lạnh nổi. Đến mùa đông thì càng khỏi phải nói, mọi vật đều mất dấu, muốn kiếm được thức ăn thì càng khó, vì vậy trước khi đến lúc đó anh phải tích trữ lượng lớn lương thực cho mùa đông. Cũng tức là trong vòng 5 tháng, anh phải xây xong nhà gỗ, sau đó dự trữ thức ăn và quần áo cần cho mùa đông, nếu không chỉ có đường chết. Tần Thiên uống ngụm nước, cứ thế thời gian trôi qua, anh đã ngáp ngủ. Thấy thời gian khá rồi, anh gọi Nick ra để gác đêm. Sáng hôm sau, Tần Thiên đã bắt được một con thỏ, sóc với cú tuyết. Anh nghĩ nếu đặt 20 cái bẫy, bắt được 10 con mồi, đặt 30 cái thì được 15 con, xác suất thành công có thể nói là đáng kinh ngạc. Tần Thiên cũng cảm ơn sự giúp đỡ của túi kinh nghiệm, anh áp dụng những cái bẫy chính xác ở những nơi chính xác nên mới có được kết quả như này. Tần Thiên đến chỗ đặt bẫy có cọc nhọn xem sao. Anh thấy miếng mồi anh đặt lên cạm bẫy vẫn còn. Do thấy hôm nay anh thu hoạch cũng vừa đủ để ăn một ngày, nên không cần lấy chúng làm mồi nhiều nữa. Tần Thiên rất buồn vì làm việc cả một ngày, mà chỉ thu hoạch được thức ăn cho một ngày, thế này anh cũng chỉ vừa mới đạt được sự cân bằng về thu chi, lấy đâu ra thời gian để xây nhà, anh phải bố trí nhiều bẫy hơn nữa. Để tiết kiệm thời gian đi tìm thức ăn sau này để làm chuyện khác, cứ một mình anh làm bẫy thỏ, đào hố, bẫy sóc, còn Nick thì mài những hòn đá. Cả hai cứ thế. Đến một ngày anh mang về rất nhiều thú do cả tuần anh bố trí hơn, 100 cái bẫy xung quanh và chia nó thành 4 khu vực Đông Tây Nam Bắc, mỗi ngày đổi một chỗ. Nick cũng biết lý do tại sao anh làm vậy là vì tránh cho bản thân xuất hiện quá nhiều ở một khu vực nào đó, làm cho thú săn ở khu vực đó hoảng sợ, khiến hiệu suất đặt bẫy bắt thú bị thấp đi. Anh chỉ cần một chuyến đi thì có thể có được thức ăn cho 2 đến 3 ngày. May mắn hơn nữa thậm chí có thể có được thức ăn cho một tuần. Và những cái bẫy này anh có thể sử dụng lại, lấy thú săn được xong sau đó đặt bẫy lại nguyên vị trí, nhiều nhất cũng chỉ tốn một buổi sáng của anh. Công bỏ ra ít nhưng thu lại được nhiều.
Anh cho Nick biết tuy giờ anh không lo lắng về thức ăn nhưng một khi vào mùa thu, không chỉ thú mà cả hai săn bắt được sẽ dần dần giảm đi, nhiệt độ cũng sẽ hạ xuống rất nhiều, chỉ dựa vào da gấu Bắc Cực thì vẫn chưa đủ. Anh đề nghị cả hai xây nhà. Nick đồng ý vì vết thương của cô cũng đã đỡ hơn và có thể ra ngoài. Anh để Nick phụ trách việc thu hoạch thú săn và đặt bẫy về lại vị trí, còn anh sẽ đi tìm gỗ làm nhà. Anh dựa vào sức hồi phục tuyệt vời của lửa tốn ngân lang và khí lực của sức lớn như trâu, việc kiếm được gỗ để xây nhà chắc chắn cũng không cần quá nhiều thời gian. Anh cứ thế chặt rồi vác gỗ nhẹ như bông hồng, và cứ thế một mình Tần Thiên vừa chặt gỗ xung quanh vừa xây nhà. Anh thấy nhiều gỗ thì dừng, cả hai bắt đầu xây nhà. Anh sẽ cho Nick thấy nền văn hóa uyên thâm của Trung Quốc nước Anh, không chỉ có nhà lều đơn giản, mà còn hiện đại tiên tiến. Anh không có đinh nên áp dụng cách mối ghép mộng, nối các đầu gỗ lại với nhau. Để đảm bảo sự kiên cố cho nhà gỗ, anh phải làm ra mối ghép lồi và mối ghép lõm. Lúc nối đầu, phải khớp hoàn toàn. Anh hoàn toàn không có tay nghề nên rất là khó. Anh ước gì có tay nghề như Alex. Mối ghép mộng của anh làm ra nhìn không được đẹp, anh đành cười trừ, dù sao miễn cưỡng dùng được, sau này dùng tăm gỗ để gia cố thêm. 1 tháng rưỡi sau, cả hai cuối cùng cũng xây xong nhà, và xây nhanh hơn dự tính của anh rất nhiều. Đó là do có Nick giúp. Tần Thiên nghĩ đến chi tiết làm nhiệm vụ trong hệ thống, nó chỉ có hoàn thành lần đầu mới có được điểm thưởng tích lũy, nếu không chắc chắn lần này phần thưởng có rất nhiều. Tần Thiên rủ Nick vào trong xem nhà. Ở trong rất tiện nghi, nào là chăn đệm, rồi có cả lò đất đốt lửa đun nấu kèm móc treo nếu cần đồ nướng. Anh làm 2 cửa sổ vì sau này đốt lửa trong phòng, thì 2 cửa sổ dùng để thả khói ra ngoài, tránh cho CO2 gây ngộ độc. Nếu xây nhà lớn hơn, không gian lớn quá, nhiệt lượng sẽ tỏa ra rất nhanh, không đủ giữ ấm. Anh còn trêu cô, sau này có thời gian sẽ xây một phòng riêng cho Nick, khiến cô rất ngượng ngùng. Ngày cả hai ngồi bên cạnh nồi đất đốt lửa, Tần Thiên giải thích cho nên thêm, lúc lò đất đốt lửa, khói bay lên sẽ liên tục hun lên mái nhà, mượn đó khiến cho không khí trong phòng ấm áp khô ráo, có thể giảm được lượng nước trong gỗ, không dễ bị mục hư. Hơn nữa khói sinh ra từ đốt gỗ có chứa hắc ín, có thể thẩm thấu vào các vật liệu xây dựng như xà nhà, cột nhà, có lợp mái nhà, rơm lợp mái nhà, nâng cao khả năng chống mối mọt và chống thấm nước. Lúc này ở trong nhà còn có cả đống động vật, Tần Thiên nhìn rất là không thoải mái, anh đề nghị sẽ là một cái kho bên ngoài. Vì anh không muốn mỗi sáng thức dậy vừa mở mắt ra là thấy cả trăm con mắt đang nhìn vào anh, nên Nick đi ra ngoài, cô sẽ sửa lại số gỗ còn dư. Tần Thiên nhìn bóng Nick đi, anh rất vui vì trong thời gian ngắn đã tích lũy được hơn 100 con thú săn, trong đó thỏ chiến tổng số lượng, còn lại đều là sóc, chuột lemming, cú tuyết với chuồn trắng, thú cỡ lớn rất ít, chỉ có vài con cáo tuyết. Anh lại nhìn ra chỗ giường thấy rất may, vì có số thú săn được mới làm ra được cái chăn lông, và da thú vừa to vừa dày. Anh còn muốn làm một cái đệm giường cho êm vì ngủ trên ván gỗ quá cứng, anh lại nghĩ tiện làm vài cái thùng. Nếu dư giả thời gian, anh sẽ làm vài cái hũ bình sứ để thay cách thức dùng đá đun nước. Nhưng việc trước tiên anh phải chuẩn bị dụng cụ bắt cá. Tần Thiên ra ngoài đề nghị Nick cùng xây một cái kho đằng sau nhà, để chứa những con thú mà cả hai săn được mấy ngày hôm nay. Nick khen anh làm phương pháp mối ghép mộng đã rất tốt, không còn khe hở, dự trữ thức ăn thì tốt không gì bằng. Sau khi Nick bỏ thực phẩm vào rồi đậy, Tần Thiên sẽ làm thêm vài cái thùng gỗ. Ở trong nhà, Tần Thiên đang đan lưới bắt cá vì hiện giờ vẫn còn 1 tháng nữa là vào mùa thu, thời gian không còn nhiều, mấy ngày này cả hai làm việc ngày đêm, mong là có thể chuẩn bị xong trước mùa đông. Nick khuyên anh đi nghỉ ngơi, nhưng anh khuyến khích Nick nghỉ thêm lát nữa cô sẽ đi gác đêm thay anh. Cô lại đan lưới thay anh phải ngủ một giấc thật đã mới được, mới đặt lưng xuống nằm chưa lâu trời đã sáng. Anh hỏi Nick xem anh có phải mắt có vấn đề không? Anh vén màn thấy trời vẫn sáng. Nghĩ ngay nó ở vùng cực mới có hiện tượng này. Ngày mặt trời không lặn còn được gọi là ban ngày vùng cực hay mặt trời lúc nửa đêm, là hiện tượng nằm trong phạm vi vòng vực của trái đất, suốt một ngày mặt trời luôn mọc ở đường chân trời trở lên, tức là ngày dài suốt 24 tiếng, hình thành do sự xoay quanh mặt trời và độ nghiêng trục quay của trái đất. Sẽ có một nơi cực lạnh nào đó, trong một năm sẽ xuất hiện hiện tượng không có ban đêm, hoặc là ban đêm rất ngắn trong khoảng thời gian này. Nick cũng đã hiểu. Vì Tần Thiên không có dụng cụ đếm thời gian, mấy ngày này anh đều dựa vào sắc trời để đoán thời gian, rồi sắp xếp làm việc nghỉ ngơi, nhưng do sự xuất hiện của ban ngày vùng cực nên cuộc sống bị xáo trộn. Tần Thiên nằm nghĩ các cách, nào là đồng hồ sinh học, đồng hồ nhật quỹ tận dụng bóng của mặt trời khi mọc và lặn nhưng giờ mặt trời cứ lơ lửng ở trên trời lên thời gian ban ngày đã vượt quá 12 tiếng. Nào là dựa vào vị trí ngôi sao, nhưng giờ không có ban đêm. Anh nằm bắt tay sau đầu thở dài vì nếu không có đồng hồ sinh học của cơ thể không khớp với thời gian làm việc nghỉ ngơi, cơ thể sẽ xuất hiện rối loạn. Anh dặn Nick khi nào đói gọi anh dậy. Anh đành để tự bản thân trước đây có quy luật, dù không chuẩn xác nhưng tốt xấu có thể phán đoán đại khái, sẽ không khiến người ta phải thâm mắt. Ngoài ra ban ngày vùng cực với cả hai cũng là chuyện tốt, và cũng không phải dùng lửa chạy vào buổi tối, nên vận tốc chế tạo công cụ sẽ nhanh hơn. 3 ngày sau, cả hai đã mang những thùng đồ chất lên xe đi đến chỗ dòng nước. Trên đường đi, mùa hè nhiệt độ khoảng 0 độ C nhưng ấm hơn trước rất nhiều. Tần Thiên hy vọng chuyến này đi sẽ có thu hoạch. Cả hai cứ đi dọc men bờ suối trong nhưng lại không có cá. Anh đề nghị đi ngược dòng nước xem có phát hiện gì không. Cả hai lại đi tiếp, đã đi rất xa và đã thấy hơi đói. Tần Thiên đoán có lẽ giờ là 6 giờ tối. Anh quyết định cả hai không đi nữa, tìm một nơi chuẩn bị qua đêm. Tần Thiên kêu Nick ở lại còn anh cầm túi đồ đi làm bẫy. Anh phát hiện dấu chân thỏ tuyết. Tần Thiên đã buộc dây thòng lọng treo trên cây. Nguyên lý hoạt động rất đơn giản, khi đầu của con thú chui vào vòng bẫy, nhưng thân lại bị kẹt lại sau đó vùng vẫy, khiến cho cái vòng ngày càng siết chặt lại, cuối cùng con thỏ sẽ bị siết chết. Do kết cấu và cơ thể đơn giản, nên cái bẫy kiểu này chỉ bắt được những con thú cỡ nhỏ đại loại như sóc, thỏ tuyết, hơn nữa xác suất thất bại cũng khá cao. Tần Thiên lại đi xung quanh xem thêm có chỗ nào phù hợp đặt bẫy.
Anh nghĩ lần này ra ngoài cũng đã đem đủ lương thực không cần lo sẽ bị đói, thiếu bẫy này nhanh gọn chắc sẽ bố trí, không tốn thời gian nhưng nếu có thu hoạch thì anh đúng là hời to. Ngày hôm sau, có một con chồn sói nó đánh hơi tới chỗ bẫy của anh, còn phá bẫy của anh. Đúng lúc anh tới, giới thiệu với anh em chồn sói, còn có tên gọi khác là lửng mật cực bắc, động vật cùng họ với lửng mật, do vậy trông vẻ ngoài hai con này khá giống nhau, khác biệt rõ ràng nhất đó là phần lông trên lưng của chồn sói là màu nâu, còn của lửng mật là màu trắng. Ngoài cái này ra, nơi sinh sống của chúng cũng khác nhau, chồn sói sống ở vùng ôn đới và vùng cực nơi có rừng lá kim và đồng cỏ có tầng đất đóng băng vĩnh cửu, con lửng mật thì sống ở vùng rừng mưa nhiệt đới châu Phi và khu vực đồng cỏ rộng lớn. Có thể là do môi trường tạo thành, thân hình của chồn sói lớn hơn lửng mật chừng khoảng một vòng, có thể dài tới hơn 1 mét, sức tấn công của nó cũng mạnh hơn lửng mật rất nhiều. Nhưng dù sao cũng có mối quan hệ họ hàng, chồn sói và lửng mật cũng có những điểm tương đồng, ví dụ như đều hoạt động một mình, thích ngày ngủ đêm ra ngoài, ăn tạp, giỏi chạy đường dài, bơi và leo trèo, vân vân. Cuối cùng ý thức lại lãnh địa của cả hai loài đều rất mạnh. Lúc này nó gào lên với Tần Thiên khi anh xâm phạm lãnh địa của nó. Tần Thiên nào có bỏ qua món quà mà thượng đế ban, anh đã bắt nó đựng trong túi. Anh rất vui lại đến các chỗ khác xem. Anh chỉ bắt được chồn sói và một con thỏ tuyết rồi mang về cho Nick. Cả hai lại xuất phát. Thấy đầu nguồn của dòng suối thì chạy nhanh đi xem, vứt luôn cả xe lại. Trước mắt hai người là núi tuyết của khu E7. Vùng đất tuyết trống trải không có thứ gì với mảnh rừng không gì thay đổi. Được tận mắt nhìn thấy núi tuyết khiến cả hai có một cảm giác muốn hướng về nơi đó, đơn thuần là muốn đến đó ngắm nhìn một cái. Cả hai quyết định đi đến núi đó xem có quặng sắt không. Anh nhớ vùng núi ở đất trung tâm, muốn đến được nơi đó phải vượt qua cả một khu rừng, còn nhìn từ bản đồ, phạm vi khu rừng lớn hơn cả vùng đất tuyết này rất nhiều. Cả hai đang ngang qua vùng đất tuyết mất vỏn vẹn 1 tuần, nhưng giờ chỉ mất có 2 ngày đã sắp đến được khu núi. Tần Thiên nghi ngờ, nhưng anh cũng không nghĩ nữa. Cả hai đi đến khu sông, Nick kêu anh nhìn có một con cá. Đó chính là cá hồi chấm hồng, phân bổ ở các khu vực vòng cực dọc theo bờ biển châu Âu và châu Mỹ và các đảo ở Bắc Cực. Đây là loài cá nước ngọt xâm nhập xa nhất vào Bắc Cực. Loài cá này chủ yếu là cá nước ngọt, lúc nhỏ sống ở biển, sau khi trưởng thành sẽ về lại sông để sinh sản. Thông thường mà nói, cá hồi chấm hồng trưởng thành sẽ về lại biển vào tháng 6 tháng 7, đợi khi vào thu lại trở về sông, nhưng cũng có loại sống lâu dài trong các ao hồ. Tần Thiên giờ mới phát hiện anh và Nick đang ở nơi chuyển tiếp giữa trung lưu và hạ lưu. Vì tổng thể con sông chia thành 4 phần, nguồn và 3 khúc sông đầu giữa cuối. Sông vùng hạ nữ có lòng sông rộng, độ dốc nhỏ, tốc độ dòng chảy chậm, thể hiện khá rõ tác dụng lắng đọng của con sông, cứ thế thấy bãi cạn ở khắp mọi nơi, khúc sông quanh có uốn lượn, nhánh sông khá nhiều. Vùng trung lưu thì sông chảy chậm dần lại, lòng sông khá ổn định, sức xói mòn theo chiều thẳng đứng yếu, còn sự ăn mòn hai bên thì lớn, do vậy lòng sông dần mở rộng và uốn khúc, hai bên bờ xuất hiện bãi đất. Tần Thiên lại khuyên định đi tiếp vì cá ở trên thường điêu còn nhiều hơn. Cả hai đã đi thêm 1 ngày. Giờ là buổi chiều, trước mặt hai người là một khu vực có cả sông và núi tuyết rất đẹp, còn có rất nhiều chim. Cả hai nghe thấy tiếng cây đổ hốt hoảng phát hiện ra đó là con hải ly đốn cây. Nick khi biết nó là hải ly nhưng trong đầu cô chỉ nghĩ liệu nó có ăn ngon không. Anh cũng chưa ăn bao giờ vì đây là lần đầu anh thấy nó. Nick rất muốn bắt nó nhưng nó rất nhanh đã nhảy xuống sông bơi đi. Nick nhìn tiếc nuối, một bữa thịt mà cứ thế đi mất. Anh gọi Nick lại xem thân cây to bị đốn bởi con hải ly. Vì nó có 4 chiếc răng cửa lớn và đặc biệt là rất cứng, nó có thể gặm gãy thân cây lớn cỡ cái đầu chỉ trong vòng 2 tiếng. Hơn nữa nó còn cải tạo môi trường sống của chính mình, giống như khu đất ngập nước trước mặt chúng ta là do sau khi hải ly xây dựng đập nước thì được biến đổi từ đất rừng. Chúng được mệnh danh là bậc thầy kiến trúc. Nick nghe đến đây rất yêu thích nó. Tần Thiên thấy cái đập nước này trông thì lớn, nhưng hiện tại con đập do hải ly xây lớn nhất trên thế giới có chiều dài tới 850 mét, so ra thì cái này vẫn tính là nhỏ. Nhưng với cả hai mà nói thì cũng đã đủ rồi. Hải ly là một động vật ăn cỏ hoàn toàn, thức ăn của nó là chồi cây, vỏ cây và rễ cây. Trong đầm nước này cá là loài săn mồi bậc cao nhất. Cả hai nhìn thấy cá kết thành bầy đàn với số lượng không biết là bao nhiêu, số lượng này đủ để nuôi những động vật cần sống qua mùa đông quanh đây, càng không nói đến anh và Nick. Mệt mỏi lâu như vậy cuối cùng anh cũng giải quyết được vấn đề lương thực. Anh khuyên Nick nên hôm nay nghỉ ngơi cho khỏe, đảm bảo quy luật làm việc nghỉ ngơi của mình, vì bây giờ anh không cần phải làm bẫy lãng phí thời gian. Ngày hôm sau cả hai mỗi người cầm một cây trông bắt cá. Mới một lúc anh đã xiên được nhiều cá do dùng kỹ năng sức lớn như trâu. Nick thấy anh rất ngầu, anh chỉ cần vận dụng sức mạnh này không nhiều, để nắm chắc anh phải tập luyện đàng hoàng mới được. Cả hai lội xuống sông tìm cá rồi xiên, thoáng cái mấy con cá đã bị nướng. Nó chín toát ra mùi thơm mê hoặc. Tần Thiên thấy có ít chủng loại, chỉ có cá hồi chấm hồng với cá trê mò dài Bắc Cực, nhưng so với động vật trong đất liền, vị tanh của hai loại cá này rất ít và có thể loại bỏ bằng cách hun khói. Sau khi ăn xong cả hai nghỉ ngơi một lúc, sau đó sắp xếp lại đám thỏ bắt được lúc trước. Nick đi lấy mấy cái lồng mà trước đó cả hai làm. Nick thấy anh làm thịt gọn lẹ nhanh hơn trước rất nhiều. Anh cho thịt vào mấy cái lồng rồi thả xuống dưới nước, cả hai không cần dùng móc câu với lưới đánh cá mà cả hai chuẩn bị trước đó. Số còn dư, anh sẽ làm quần áo giữ ấm trong mùa đông. Mùa đông mọi vật đều yên ắng, sự sống ẩn mình trong môi trường như thế, không ít động vật vì để vượt qua được mùa đông mà chọn ngủ đông hoặc là di cư, đều cố gắng hết sức để sống sót, rất ít động vật ra ngoài hoạt động. Nhưng cá thì khác, không ngủ đông, di cư thì càng không thể, nước là nơi mà chúng sinh sống. Cho dù là mùa đông thì đây hoàn toàn là kho thức ăn của tự nhiên, và đây cũng là lý do vì sao lúc trước anh muốn tìm ngư trường. Nhưng nhanh vậy anh đã tìm được nơi này, anh không ngờ tới được, trong kế hoạch anh dự định trước khi vào thu giải quyết chuyện này, nhưng không ngờ chưa tới 3 ngày đã giải quyết được. Cả hai lại thu dọn rồi đi về phía núi tuyết xem thế nào. Đang đi thì Nick thấy trên cây có dính lông của con tuần lộc rụng xuống khi chuyển mùa.
Cô chưa từng biết con đó, chưa gì cô lại nghĩ tới lông của chúng nếu có sẽ ấm áp vô cùng. Anh biết nếu cứ đi theo hướng có nhiều lông rụng là sẽ thấy bầy tuần lộc. Cả hai lại tăng tốc về phía đó. Theo mô tả trong bách khoa toàn thư kinh nghiệm vùng đất tuyết, tuần lộc là loài động vật di cư, mùa đông đến chúng sẽ di chuyển vùng đất đóng băng vĩnh cửu, sang hè năm sau thì đến nơi. Đến ngày phòng đất đóng băng vĩnh cửu chịu sự ảnh hưởng của nhiệt độ không khí, băng tuyết tan đi, sức sống một vùng ở đây tuần lộc có thể tìm thấy thực vật sum xuê và các loại nấm, không cần lấy địa y làm thức ăn nữa. Có được lợi ích từ đây đàn tuần lộc sẽ sinh sôi nảy nở trong thời gian này, nuôi dạy thế hệ sau, cho đến mùa thu sẽ lại di cư. Có thể nói trong một năm tuần lộc có khoảng 8 tháng là để di chuyển. Nơi này không phải trái đất, tuần lộc có tập tính di cư hay không thì anh không rõ, lúc này tuần lộc đang dừng chân lại ở nơi nào đó, đợi anh tìm được hay không hay là vẫn đang trên con đường di cư. Ngoài ra tuyến đường này là vòng về khu đất đất ngập nước, vậy nên nếu không tìm được tuần lộc, thế thì xem như hôm qua anh mất công. Nhưng cho dù có như vậy, anh cũng phải đọ sức thử xem. Theo suốt 2 ngày, cả hai cuối cùng cũng tìm được bầy tuần lộc, có ít nhất hơn 200 con. Tần Thiên dựa vào kỹ năng báo săn nhạy bén anh muốn thì sẽ bắt được một con ngay, nhưng liều lĩnh như vậy, không những con tuần lộc khác sẽ bị giật mình và bỏ chạy tứ tung, đó là điều anh không muốn thấy. Anh đề nghị Nick về chuẩn bị đào một cái bẫy gần mấy con tuần lộc, để chúng từng con chạy vào bát của họ. Sáng ngày thứ 3, Nick và anh đã vào vị trí chuẩn bị dồn đuổi bọn chúng vào bẫy. Tần Thiên cầm rìu ra gào rú, chúng sợ hãi hét lên rồi chạy hướng khác, vì để sống sót anh đã xử một con tuần lộc, trước khi ra tay anh còn xin lỗi nó trước. Còn có một con nó đang bị vỡ ối nên không thể chạy trốn, nó gào lên và cuối cùng sinh ra một bé tuần lộc xong, rồi quay đuôi bỏ chạy dưới sự ngỡ ngàng của Tần Thiên. Còn ở khu bẫy có vài con bị rơi xuống hố. Nick đếm có khoảng 7 con. Tần Thiên khuyên Nick đến hạ thêm vài con. Cô đã đánh ngã được 3 con, khiến không ít con tuần lộc bỏ chạy. Vừa chạy tới anh vừa khoe. Khi thấy anh đang ôm một con tuần lộc con, nó bị sặc nước ối. Anh cho cô ôm giúp anh một lúc. Tần Thiên đến một cái cây lấy vỏ của nó rồi đốt tạo khói. Anh hút khói vào mồm rồi phun vào mặt bé tuần lộc con. Nó khạc ra nước ối rồi cũng thở như bình thường. Anh thầm cảm ơn ông Lý đại gia trong thôn của anh trước đây đã từng dùng cách này, cứu con nghé bị y như vậy. Cả hai thề phải nuôi nó thật tốt để sau này có sức kéo. Tuần lộc con là động vật bú sữa mẹ, mà anh không biết lấy sữa từ đâu. Do sinh sống trong môi trường khắc nghiệt như thế này, nên con của con tuần lộc lớn rất nhanh. Chỉ cần 1 ngày là có thể đứng lên chạy nhảy và tìm thức ăn. Đối với tuần lộc con mà nói, thì sữa có khả năng không phải là đồ ăn bắt buộc phải có. Anh thấy nhóc con vừa mới được sinh ra trong ấn tượng, thì lại yếu ớt phải uống sữa mới được. Tần Thiên cùng Nick đi nhóm lửa sưởi ấm cho tuần lộc con, sau đó đi xử lý mấy cái xác. Tần Thiên đếm tổng cộng có 16 con, đồ dùng cần thiết như lông da có đủ. Anh không biết nên vận chuyển bằng gì, vì mỗi con tuần lộc tưởng thành trung bình mỗi con nặng tới 100 kg. Nghĩ đến đây anh không muốn suy nghĩ nữa. Đi quét dọn mớ tuyết máu tanh nồng trên nền sạch sẽ trước tránh dã thú tới. Nick khoe với anh, con tuần lộc con này nhìn rất đáng yêu. Tần Thiên tán thành khuyên cô đi nghỉ ngơi buổi tối, dù trời vẫn sáng để tránh bị rối loạn sinh lý. Anh bế con tuần lộc con trong tay nghĩ nên đặt tên cho nó. Nhưng anh không biết nó có thể sống tiếp không. Tự dưng anh hốt hoảng sợ nó bị đông chết lấy tay để, trước mũi xem nó còn thở không. Anh hy vọng nó lớn lên khỏe mạnh để sau này, giúp anh kéo xe trượt tuyết như kéo xe của ông già Noel. Ngày hôm sau, nó đã tự đứng lên đi được. Tần Thiên khen nó rất giỏi nhưng anh sợ nó sẽ chạy mất. Nó bỗng đi tới Tần Thiên ngửi mùi mà Tần Thiên tưởng tìm sữa. Anh kêu với nó là anh không có sữa, trên tay anh chỉ có cỏ. Nó ăn. Nick tỉnh dậy cô thấy nó đứng được rất vui. Nó cũng nhìn thấy cô liền tới chỗ cô ngay rồi liếm liếm vào má Nick, như rất gần gũi. Giờ lại đến lượt anh đi ngủ, trước khi đi ngủ anh dặn Nick nó ăn được địa y với rêu, không cho ăn quá nhiều. Khi vào nhà xe ngủ anh biết giờ quần áo mùa đông đã có đủ, phải về tiến về núi tuyết hay trở về lại nhà gỗ. Cuối cùng, anh quyết định về. Để có được ra tuần lộc, mà cả hai đã đi xa tuyến đường ban đầu rất nhiều, ngoài ra, đồ dùng cũng trở bên nhiều hơn, hành động cũng mất sức phải phiền phức hơn nhiều. Nghĩ đến đây anh không biết phải xử lý đám tuần lộc sao, anh định vận chuyển nhiều lần, nhưng đã tìm được ngư trường, cũng không cần lo về vấn đề thức ăn. Phí tiền mà phải buôn ba nhiều lần không phải kế hay. Tần Thiên quyết định mang da lông và gân của tuần lộc về, đợi về đến ngư trường mang thêm ít cá về làm thức ăn trữ đông, như vậy trong nửa chặng đường đầu, cả hai sẽ thoải mái hơn nhiều. Anh sẽ tránh giết đồng loại của tuần lộc con để tránh nó bị ám ảnh tâm lý. Rồi thiếp ngủ. Anh dắt tuần lộc đi dạo, còn Nick phải xử lý mấy cái xác con tuần lộc nhanh chóng bên cạnh đống lửa. Cô cắt thêm ít sườn làm thức ăn trên đường trở về. Mới đó đã qua 3 ngày, tuần lộc con đã chạy rất nhanh. Cuối cùng cả hai cũng về được chỗ đất ngập nước. Tần Thiên rủ cô đi xem mấy cái lồng đặt bên dưới lúc trước xem thế nào. Khi cả hai nhấc lên thì có rất nhiều cá bên trong. Cả hai rất vui mừng, kéo vớt lồng lên rồi xử lý cá ngay tại chỗ rồi lại đi tiếp. Trong nền tuyết này sẽ không bao lâu là cá đông lại, không sợ bị ươn. Thế anh kêu Nick nhanh lên vì lần này cả hai ra ngoài lâu quá. Nick đề nghị anh nên đặt cho tuần lộc con tên. Trong đầu anh liền nghĩ, theo như trong bách khoa toàn thư động vật hoang dã có viết, tốc độ trưởng thành của tuần lộc con rất nhanh, nhưng chỉ trong mấy ngày ngắn ngủi mà tuần lộc con đã có thể tung vó, nhảy nhót trên nền đất tuyết, rất hiếm thấy, vì không có mẹ nuôi dưỡng mà sự phát triển cũng khác thường. Nên không có gì ngoài ý muốn xảy ra, con tuần lộc con này có thể lớn lên một cách khỏe mạnh, chiếc sừng trên đầu nó rất đáng yêu, anh đặt tên nó là Rác Rác. Nó cũng rất vui khi có tên. Ngày hôm sau, Tần Thiên chỉ mất có 1 tuần đã làm xong cái chuồng gỗ cho tuần lộc con, chuồng của nó còn đối diện với cửa sổ của căn nhà gỗ của anh. Vốn dĩ tuần lộc là động vật sống trong băng tuyết, chiếc chuồng gỗ này là đã đủ, nhưng giờ nó vẫn còn nhỏ, lại không có đồng loại có thể sưởi ấm, với tí lông trên người nó, vẫn chưa đủ để chống chọi lại nhiệt độ thấp. Anh kêu với nó trước khi nó trưởng thành, hãy sống cùng với tụi anh ở căn nhà gỗ này.
Trong tháng 8, nếu là ở nơi khác, chắc vẫn sẽ có nóng, nhưng ở khu E7 thì đã bước vào mùa thu, thậm chí có thể nói là vào đông luôn. Khi cả hai đang ngủ, thấy tự dưng lạnh, Tần Thiên vén cửa sổ nhìn ra ngoài xem, thì gió tuyết đã quật thẳng vào mặt anh khiến anh phải đóng cửa lại nhanh. Nghe thấy tiếng đóng cửa sổ thì Nick cũng thức giấc, anh cho cô biết ban ngày vùng cực cũng đã hết, trời cũng tối rồi. Nick rất ngạc nhiên, gió tuyết bên ngoài lớn quá, cho dù là trong nhà gỗ thì vẫn nghe được tiếng rít gào của gió, cả hai lại nhanh chóng xử lý xong da lông mới được. Tần Thiên lắc đầu, xem ra cả hai không đến được núi tuyết, vốn dĩ anh tưởng mấy ngày này sẽ chuẩn bị trước rồi đến núi tuyết xem sao, nhưng với thời tiết thế này hiển nhiên là dự báo cho sự thay mùa. Theo như trong bách khoa toàn thư kinh nghiệm vùng đất tuyết có mô tả, hai mùa thu đông không phải là mùa thích hợp cho những chuyến đi xa, nếu bất cẩn thì có thể sẽ gặp phải bão tuyết, chôn vùi bản thân. Anh nhảy trèo lên giường nằm cùng với Nick, khuyên cô chuyện gì thì mai hãng nói, giờ ngủ tiếp. Còn Tuần Lộc nghe thấy ngoài gió rít gầm thì cũng kệ ngủ tiếp. Cả hai đi xử lý da Tuần Lộc, treo những miếng da căng ra xử lý. Giờ đồ ăn của cả hai quá nhiều, kho đã chất đầy, sau khi làm xong ra để xây thêm kho. Nick thở dài vì thời tiết sẽ ngày càng lạnh, tiếp tục như vậy có khả năng ngư trường sẽ bị đóng băng. Cô đề nghị cả hai sau khi cả hai xây kho xong thì đi bắt cá, bắt được bao nhiêu hay bấy nhiêu. Anh rất tán thành. Sau khi kho đã đầy, cả hai bắt đầu xây lò, nâng cao chất lượng cuộc sống của cả hai chỉ để tắm, vì lâu nay cả hai đã không tắm nước nóng. Tập phim đến đây thôi. Hãy like, bình luận và đăng ký kênh ủng hộ admin nhé mọi người. Chúc mọi người ngủ ngon.